Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. La Vân Hy nhận cái kết đắng khi cố tăng cân để chiều lòng fan. Trường Nguyệt Tẩn Minh của Bạch Lộc mở điểm đao bần thấp nhưng ăn đứt Dương Tử, địch lệ nhiệt ba. Có thông tin La Vân Hy phải gánh chịu hậu quả sau khi cố gắng cải thiện thể trạng. La Vân Hy được mệnh danh là hình mẫu cổ trang tiêu chuẩn của phái nam tại Cbiz. Nhiều tạo hình của nam diễn viên đã được Cnet phong thần vì quá xinh đẹp. Sau hương mật tựa khói sương hay nửa là đường mật, nửa là đau thương, La Vân Hy đang gây sốt trong Trường Nguyệt Tẩn Minh, đóng cùng Bạch Lộc. Trong lần trở lại này, La Vân Hy nhận nhiều ý kiến trái chiều vì quá gầy. Có thông tin nam diễn viên đang cố gắng tăng cân bằng nhiều cách khác nhau. Trong Trường Nguyệt Tẩn Minh, La Vân Hy được khen ngợi hết lời vì diễn xuất biến hóa đa dạng. Truyền thông xứ Trung và khán giả đều đồng loạt thừa nhận nam diễn viên có sự trưởng thành rõ rệt về kỹ năng diễn xuất nếu so với các vai diễn trong quá khứ. Tuy nhiên, một điểm trừ lớn trong vai diễn mới của La Vân Hy được khán giả nhắn đến đó là dáng vẻ ốm yếu của nam diễn viên. Mặc dù, fan đã lên tiếng đính chính cho anh rằng sự ốm yếu này có liên quan đến quá khứ của nhân vật Đàm Đài Tẩn do anh đảm nhiệm. Tuy nhiên, không phải ai cũng hiểu cho nam diễn viên, có người còn chỉ trích anh không quản lý tốt thể trạng cơ thể. Để đáp sự lo lắng từ khán giả, La Vân Hy liên tục đăng tải lên trang cá nhân hình ảnh các bữa ăn trong ngày của mình. Có lần, anh còn chia sẻ rằng mình vừa ăn, vừa xem Trường Nguyệt Tẩn Minh, đặc biệt là còn hỏi fan về công thức nấu ăn. Bấy nhiêu thôi cũng đủ hiểu La Vân Hy chiều lòng fan như thế nào. Tuy nhiên, mới đây, cư dân mạng lại được phen nháo nhào khi nghe tin La Vân Hy gặp nhiều khó khăn khi cố tăng cân. Theo đó, một blogger đăng bài lên Weibo tiết lộ nam chính Trường Nguyệt Tẩn Minh đang cố gắng ăn thật nhiều để tăng cân. Anh ăn 5 bữa một ngày, đặt cả báo thức để ăn vào buổi tối. Tuy nhiên, nguồn tin cho biết La Vân Hy cứ ăn vào là nôn, điều này không tốt chút nào. Được biết, phía La Vân Hy chưa lên tiếng phản hồi về thông tin mà blogger chia sẻ, song khán giả đã để lại nhiều bình luận mang tính động viên nam diễn viên. Đa phần công chúng đều mong rằng La Vân Hy sẽ tăng cân thành công và không khiến sức khỏe của bản thân bị suy yếu. Đồng thời, netizen cũng mong mọi người đừng quá khắt khe với nam diễn viên, rất có thể, anh thuộc thể trạng khó tăng cân. Vừa lên sóng chưa lâu, Trường Nguyệt Tẩn Minh do Bạch Lộc và La Vân Hy đóng chính đã xô đổ hàng loạt kỷ lục. Bộ phim nhận về nhiều ý kiến trái chiều nhưng vẫn được đánh giá là một tác phẩm đáng xem trong năm 2023 này. Mới đây, bộ phim Trường Nguyệt Tẩn Minh đã chính thức mở điểm đao bần. Theo đó, Trường Nguyệt Tẩn Minh được chấm 6.2 điểm trên đao bần với gần 60.000 người tham gia đánh giá. Trong đó, chiếm nhiều nhất là 3 và 4 sao, lượng 1 và 5 sao ngang nhau. Chính vì vậy, dân tình đánh giá Trường Nguyệt Tẩn Minh là một bộ phim xem được chứ không quá xuất sắc. Bên cạnh đó, cũng có nhiều ý kiến cho rằng phim được chấm 6.2 điểm là cao hơn so với chất lượng ở 20 tập của phim. Trước câu chuyện Trường Nguyệt Tẩn Minh của La Vân Hy, Bạch Lộc mở bát đao bần với số điểm và lượt vote thấp thảm thương, khác xa hoàn toàn với những gì đã được marketing như phim bạo, lập kỷ lục về thời gian phá nhiệt độ trên nền tảng Youku. Netizen xứ Trung đã nhanh chóng làm ra một bài tổng hợp số lượt vote trên đao bần ngày đầu mở điểm của các bộ phim tiên hiệp, huyền huyễn, lên sóng gần đây. Góp mặt trong bài tổng hợp đều là những dự án đã quá đổi quen thuộc với khán giả, không chỉ khuấy đảo màn ảnh nhỏ tại thị trường đại lục mà còn rất phổ biến tại nước ngoài. Điển hình như Thương Lan Quyết, Trầm Vụng Hương Phai, Ngự Giao Ký. Vừa mở bát đao bần, Thương Lan Quyết đã được chấm 7/10 điểm với hơn 187.000 lượt vote. Đáng nói, Thương Lan Quyết dù không có sự góp mặt của đỉnh lưu, cũng chẳng được nhà sản xuất quảng bá quá mức rầm rộ. Bản thân nam chính Vương Hạc Đệ còn từng để lại ấn tượng xấu trong mắt khán giả vì dư âm của bộ Ngộ Long, lên sóng năm 2021. Thế nhưng, chỉ ít lâu sau khi trình làng, Thương Lan Quyết đã hoàn toàn chinh phục được khán giả nhờ tình tiết cài cắm hợp lý, hài hước, cùng diễn xuất lên tay, tương tác tự nhiên của Vương Hạc Đệ và Ngô Thư Hân. Dù nhận về nhiều ý kiến trái chiều, song khi đem so sánh với các bộ phim tiên hiệp của hai đỉnh lưu lượng đình đám Cbiz là Dương Tử và Địch Lệ Nhiệt Ba, phim của Bạch Lộc vẫn cao hơn hẳn. Trước đó, dự án phim Ngự Giao Ký do nàng mỹ nữ Tân Cương và Nhậm Gia Luân đóng chính chỉ được chấm 5.8 điểm trên đao bần. Trong khi đó, Trầm Vụng Hương Phai của Dương Tử cũng chỉ được 5.9 điểm trên đao bần. Đa số cư dân mạng đều cho rằng 6.2 không phải điểm số quá cao nhưng đúng với những gì Trường Nguyệt Tẩn Minh mang lại. Dự án tiên hiệp của Bạch Lộc và La Vân Hy được đánh giá cao trong khoản kỹ xảo, tạo hình của dàn diễn viên. Bên cạnh đó nhan sắc nhân vật từ chính đến phụ đều làm hài lòng người xem. Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn có những điểm trừ như nam chính La Vân Hy quá gầy, cặp đôi chính không có chemistry, couple phụ quá mờ nhạt.
Đến nay, Trường Nguyệt Tẩn Minh đã đi được nửa đường, nhiều khán giả hy vọng phim có thể lấy được nhiều thiện cảm hơn của khán giả ở nửa sau.